Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Candy. Và hôm nay mình sẽ báo giá Squishy hàng về bên shop mình nha. Đó, rất là nhiều luôn. Và Squishy bên mình to hay nhỏ đều cũng kèm bao bì hết. Khi mà báo giá Squishy xong thì mình sẽ cho các bạn coi cái clip mà mình mở cái bao bì nha, và giới thiệu những cái bao bì bên mình luôn. Thì những cái đơn mà 150k, 250k và 500k thì sẽ có quà nha. Còn những cái đơn là mấy chục nghìn gì đó hoặc là 100 mấy vẫn sẽ có quà, nhưng mà nó không có nhiều bằng những cái mức giá mình đã định nha.แล้วmình cũng sẽ cho các bạn coi món quà đó luôn. Và chúng ta bắt đầu thôi. Em đầu tiên là một em gấu xanh. Thì lúc trước mình có về em này một lần rồi. Đó, mà mình bán với giá là 40.000 mà nó hơi bị dơ một xíu. Còn bây giờ là không bị dơ nha các bạn nha. Đó, rất là sạch luôn. Và cái màu ở ngoài thì nó hơi lợt hơn trong video clip một xíu nha. Thì em bé này có giá là 35.000, kèm bao bì hết nha. 35.000 em gấu xanh. Mình sẽ báo giá cho nó nhanh đó, để còn thời gian cho mấy cái video kia nữa. Tại vì dung lượng điện thoại mình nó rất là ít. Rồi, em này mình không biết tên, là các bạn hãy chụp màn hình lại nha. Em này là cực kỳ chậm tăng luôn nha. Mình chắc chắn 100% với các bạn, không phải là do cái không khí đâu nha. Tại vì mình đã test thử độ chậm tăng của nó ở ngoài rồi. Đó. Nếu mà không chậm tăng thì mình sẽ đền cho các bạn 2 cái Squishy to luôn. Nó cực kỳ mềm luôn á nha. 60.000 một em. Đây là em kỳ lân ôm đám mây. Thì em này khá là mềm, nhưng mà nó không có độ chậm tăng á, nên các bạn có thể trưng bày nó, tại vì nó rất là xinh. 60.000 một em. Đó, rất là xinh luôn. Đây là em bánh mì lá. Em này mình bán với giá là 30, mà bây giờ nó bị dơ, hơi dơ một xíu. Mình không biết là do shop hay là do vận chuyển nữa, nên là mình sale này còn 2.000. Ở lộn, sale này là còn 25.000 nha. Đó, nó khá là dày chứ không có mỏng đâu nha các bạn nha. Tiếp đến là em chim cánh cụt này, mình cũng đã từng về rồi, màu hồng. Mà bây giờ là do đóng gói á, cái này là do shop đóng gói á, nên là nó bị dẹp nè các bạn. Nó thẳng băng luôn. Đó, nhưng mà nó vẫn rất là mềm và có cái độ chậm tăng nha. Nên bé em này chỉ có giá là 35.000 thôi. Đó, những em nào mà bị lỗi á, thì mình sẽ giảm 5.000 so với cái đợt mà mình nhập được trước nha. Đây là em cốc mèo. Cốc mèo này có giá là 35.000. Mình nhập em này nói thiệt là vốn của mình là 45 đó các bạn. Tại vì trên cái ảnh chị đó để là 13 x 10 cm. Đó, là do cho mình cái mẫu thế này nên mình buộc là phải bán lỗ vốn thôi. Dù là lỗ nhưng mà mình vẫn kèm bao bì nha. Đó, có móc khóa rất là xinh luôn. Đây là em bình sữa. Bình sữa này là màu hồng nhạt nha. Đó, nó hơi bị chóc màu xíu, mà không sao hết. Em này vẫn có giá là 45.000 nha. Em bánh mì như thế này. Đó, nó to nha các bạn nha, không hề nhỏ đâu. Em bánh mì thế này là có giá là 30.000. Rồi, đồng với em này là có cái bánh sừng trâu luôn. Bánh sừng trâu này giá cũng 30.000 nha. Tại vì nó cũng không có nhỏ, nó cũng không có nhỏ hơn cái này là bao nhiêu lắm. Đó, mình về được 2 em bánh sừng trâu lận. Đó, 3 em này là đều là các loại bánh nha, nên là có giá là 30.000. Nó mềm lắm luôn các bạn. Mình còn để sót một em bánh nữa. Trời, nhìn nó rất là giống bánh bông lan thiệt luôn. Đó, các bạn thấy không? Em này cũng là 30.000 luôn nha. Đợi mình nhìn mà mình muốn ăn nó liền luôn á. Đây là một em chuối. Chuối này mình bán với giá là 35 nha. Các bạn chỉ cần sờ nhẹ vô nó thôi là các bạn đủ thấy cái độ mềm của nó rồi. Trời ơi, nó mềm mà gọi là mềm nhũng luôn á các bạn. Mềm mà còn chậm tăng nữa chứ. Đó, các bạn thấy không? Em này 35.000 nha. Không mềm là mình cho các bạn trả hàng thoải mái luôn.
Mình về được 2 trái bắp. Đến đây mình về 2 trái chuối lượng mà người ta không có giao cho mình 1 trái nên người ta đã bù vào cái khác. Rồi bắp này thì nó không có mềm bằng chuối. Giá cũng là 35.000, có kèm một khóa cứng đây nha. Cái đợt đầu á mình có nhập cái này mình bán với là 45 lận, còn bây giờ là mình thấy rẻ hơn mình bán là 35. 35.000 một trái nha. Đó, bây giờ là mẫu đôi nè. Đây là bắp Ramper. Lúc đầu mình cũng bán là 60.000 nè. Giờ mình nhớ là mình thấy mình bán rất là đắt luôn á. Tại vì do mình nhập đắt á. Còn bây giờ là cốc này có 47.000 thôi. Đó, mình chỉ lại có 2.000. Cái này là không phải nó dơ đâu nha, tại vì nó bị dính bụi á. Đó, mình cũng bán có 45 thôi. Tại vì mình nhập lại 45 rồi, mình bán 47 nha. Mình có 2 cốc, cốc vàng và cốc trắng. Nếu mà các bạn đặt bắp Ramper thì mình sẽ giao 2 cốc này nha. Một trong 2 cốc này. Khoai tây chiên. Mình có cái khoai tây chiên Galaxy nữa nhưng mà khách đã lấy rồi nên là mình không có cho các bạn xem được. Đó, em này cũng rất là mềm. Em này có giá là 45.000 nha. Tiếp theo là em donut mèo. Các bạn nói donut được rồi, tại vì bên mình chỉ có một mẫu donut thì thôi. Đó, em này có giá là 35. Mình thấy đợt này mình bán rẻ hơn mấy cái đợt trước rất là nhiều luôn á, nên các bạn hãy nhanh tay hốt nha. Có là một bé mini vô đây nè các bạn. Tại mình thấy nó xinh quá mình đã nhập luôn. Em kem này có giá là 25.000. Mình sẽ kèm móc khóa luôn nha. Tại vì mình còn dư một cái móc khóa. Đó, 25.000 một em nha. Mình về thêm một cái em kem đánh răng nè. Với lại bên mình còn một cây nữa là 2 cây. Một cây màu xanh màu vàng. Cái này là mềm như cái chuối luôn nha. Trời, rất là mềm luôn á. Và nó còn chậm tăng nữa. Những cái mà mềm như thế này á là cực kỳ chậm tăng. Trời, mình muốn về tất cả những cái loại như này luôn á. Chậm tăng lắm nha. Em này cũng với giá là 45.000. Tổng cộng bên shop mình là có 3 cái bánh kem như thế này luôn á. Để mình sẽ cho các bạn xem rõ hơn nha. Mình chỉnh cái ánh sáng tối lại để các bạn thấy cái độ óng ánh của nó. Đó, cái này là làm bằng như là nhũ vậy đó. Nhũ vàng. Trời, nhìn mà muốn chói mắt luôn á. Em này thì đắt hơn cái em này chỉ là 5.000 thôi nha. Mà kích cỡ nó thì sẽ khác nhau. Đó. Em này là hàng còn là 60.000. Em này chỉ mắc hơn 5.000 thôi. Rất là xinh luôn nha. Ống ao ống ánh luôn. Cái chất của nó thì cực kỳ tốt luôn á các bạn. Những cái chất mà mình thấy nó tốt thì nó không bao giờ mình chậm tăng hết á. Đó, em này 65.000 nha. Rồi mình sẽ cho các bạn coi một cái to hơn như vậy luôn. Ta-da! Đây là một bánh kem unicorn. Bạn yên tâm nha, cái này rất là sạch nên là không có sợ bị dơ cái bánh kem đâu. Em này có giá là 100.000 chặn luôn. Tại vì nó rất là mềm và nó cực kỳ chậm tăng nữa. Đó, bạn thấy rất là xinh luôn. Má hồng nữa nè. Đó, các bạn yên tâm nha. Mình không có bằng móng tay đâu. Nó mềm kinh khủng luôn á. So với 2 cái bánh kem kia thì cái này rất là mềm. Rồi bây giờ mình bán 100.000 á. Nếu mà mốt mình nhập 3-4 cái 5-6 cái gì đó là mình sẽ có sỉ ra khoảng tầm 85. Mình sẽ bán là 85-90 thôi. Nó rất là mềm luôn á. Rồi, mình sẽ không có bóp nữa nha. 100.000 một em thế này, rất là to. Và cuối cùng là một cái em trái thông cho bé sóc ăn á. Đó, nó không có hề bị lỗi gì nha các bạn nha. Cái bọc ở ngoài nó hơi cứng á, là mình bóp các bạn thấy cứng, thật ra là rất là mềm. Em này cũng có giá là 60.000 nha. Và đây là cái kết sau khi mình quay Wixi. Đó, mình cũng phải sắp nó lại nữa. Đó. Các bạn nào muốn mua thì hãy nhanh tay nha. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái clip bao bì. Và đó là bao bì to.
Còn bây giờ là bao bì mini thì cũng các mẫu cũ thôi. Đây, mình có cú nè. Rồi mỗi lại mình về tới 30 cái lận. Tại vì shop đó còn rất ít mẫu. Đó, mình sẽ giao ngẫu nhiên nha. Một cái là kèm được một cái như thế này. Đó, bao bì nào cũng xinh hết. Mini thì mình có 3 mẫu này. Đó, còn những cái này thì to to hơn một xíu. Mình thấy mấy cái mẫu này rất là xinh luôn á. Mình nói thiệt các bạn là mình nhập 1.000 mấy một cái luôn á các bạn. Đó, nhưng mà không sao hết nha. Tại vì mình thấy Wixi kèm bao bì thì nó rất là đẹp. Cái clip mà trước á, mình có nói là mình kèm cái giỏ, mà cái giỏ đó rất là nhỏ, mình mới đọc kích thước lại luôn. Nó rất là nhỏ nên mình không có thể đựng nào mà không thể nào mà đựng nổi những cái mà Wixi to thế này, nên mình nhập những cái bao bì thôi. Mà rất là may mắn là bao bì nó rất là xinh. Rồi, chúng ta sẽ đến với những phần quà thôi. Ta-da! Đây nè, bao bì nữa nè. Rồi, có cái muỗng này nè. Đây là cuốn sổ mà cái chị bao bì tặng cho mình đó, nên là mình sẽ tặng cho các bạn nha. Tại vì mình không có xài sổ, mình chưa có viết gì trong đây hết nên các bạn yên tâm. Rồi, đây là những phần quà cho đơn hàng 150.000. Là gồm một chai hương, một cái tram, một bịch kim tuyến giấy,